Okay. Oh, okay. And let's see. Today is very hot, and so I just thought of it. I thought that maybe next year, next time, we move the Chanchi up 1 month in May to avoid the heat here, because it's not that hot yet in May, right? Năm sau mình sẽ đổi cái tiền thất mùa hè đó, tới tháng 5, sớm hơn 1 tháng, chứ tháng 6 nóng quá. Especially when we don't have air conditioning, it's very difficult. Tháng 5, tháng 4 đó, tháng 4 từ ta đó. No, tại năm nay có cái insulation, ông kia ông để insulation nó nóng cái thường nó nóng dễ sợ. We've been insulated, so that's why we left out. Typically, the Buddha hall is very hot. It heats up the entire day. Cả ngày nó nóng, cả ngày nó bây giờ tới ngồi để mình chịu không nổi. Thường cái buổi này á, thì mình ra ngoài khi mình ngồi ở trong chùa ngồi. So what happens typically at the temple this time of the year, from now until like September and so on, comes evening time, we go outside. We don't stay indoors because it's too hot. Okay. Thành ra năm sau mình sẽ dời tới tháng 5. Okay. Next year we move it up a little bit early. Does it make sense to you? Only 3 times a year. No, it's just twice. From May to December is far away. Yeah, but we accord with the temperature, and then we find a place like in another cooler place in a mountain somewhere, and we'll organize somewhere else. Okay, but not here. Not here is too hot. We don't have any air conditioner. Cái chùa nóng quá thành mình thể nào mà tổ chức nó nóng như mình thì cũng nổi, mình chịu cũng nổi. Okay. But we have heat, No, we have nothing. We exempt from all these things. Yeah, this is 1930 or something. The temple, the church was built in 1930s. Cái nhà thờ này xây 1930, thành ra nó được miễn, đủ thứ hết. Nowadays you cannot build like this anymore. Public locations, you need to have both AC and heat. But we exempt. We were grandfathered in. Okay. So, all right. What else shall we talk about? Yes. The other day we talked about the importance of fidelity. Fidelity. Yeah. Yes. Well, what if your parents, one of your parents is never happy? How do you... Filial piety, not fidelity. Oh, sorry. Fidelity is slightly different. Okay. Fidelity is you're not supposed to cheat on your spouse. How do you pronounce that one again? But you can cheat on your parents. Yes, so what's your question? So if your parents have problems and don't feel ever happy, whatever you do, they're upset or something, how do you conduct that? Câu hỏi. Okay, again, the young monks, the monks and the people, you read things. It's time for you to ask questions. Okay, because this is your chance to clarify a question you might have in your mind. Okay, so it's for everyone as well. So if you have certain things that you want to know or you like to discuss, would like to have it clarified, it's a good time to ask. Thì nói là mấy cái buổi giảng như vậy mình rất là thoải mái, mình có ai muốn có đọc sách hay là có thắc mắc gì, nghi vấn gì nên hỏi để mà mình bàn tán lại, mình bàn luận để mình hiểu thêm. Okay, thì mình có ngại cái chuyện đó. It's not about me. The Dharma we practice is not to show off that I know more than you. Cái mình nói pháp là không phải thầy chứng minh quý vị là thầy biết nhiều hơn quý vị, hoặc thầy đúng, or I'm more right than you, hoặc thầy đúng hơn quý vị. It's about an exchange of information.
mình chia sẻ cái sự hiểu biết với nhau. You may want to open the doors because it does heat up. Okay, it doesn't hurt to open the doors for ventilation purposes. Thank you. So, so the question here comes to the fore is what is filial piety is such an important virtue in Buddhism. Cái báo hiếu là một cái đức tính rất là quan trọng trong cái Phật pháp. So what if your parents are never happy? Okay, nếu cha mẹ mình không có hạnh phúc, lúc nào cũng bực dọc, khổ sở. So what do you do? Mình làm cái gì? Thấy không? Cha mẹ mình khi nào cũng khó chịu, bực dọc, khổ sở. Mình làm gì bây giờ? What can we do? Quảng Ngân, làm gì bây giờ? Cái này cũng khó giải quyết trong này. Khó giải quyết, very difficult to address. Okay. Tại vì nói về đó, thời có nhiều cái thời buổi đó. Ngày xưa đó là nó khác. Ngày xưa cha mẹ mình đó, có ông bà nó cũng khác. Tới cha mẹ mình đó, tới có mình là cái thời buổi khác. Tới bây giờ tới thời buổi cái quan anh có con là cái thời buổi khác. Thời buổi bây giờ đó, cha mẹ cướp rất là sợ con. Ngày xưa. She says that the times have changed. Her generation is different. Now that she's older, and now she realizes in this generation, unlike the prior generations, the parents are fearful of the children. They're scared of their children. Tại vì sợ con là có cái lý do. Tại vì cái xã hội đó nó không được ấy đó. Cha mẹ bây giờ nó sợ con lớn lên cái hư, bởi vì rất là sợ. Rồi ngày xưa thời buổi mẹ con tụi con vậy đó, ở dưới quê rồi này lúc sống là thoải mái, cha mẹ không có biết sợ con mà hư, nó dễ dãi. Nó nhiều cách như vậy, cái này rất là khó giải quyết. Nó khó tại vì bây giờ cái sự kính trọng cha mẹ nó không còn như lúc trước nữa. It's fair to say that nowadays the respect for the parents is not as strong, as profound as before. You know, it's just the cultural, it's the time that changed. Okay, now it's up to the parents to please the children and not the other way around. So filial piety is not a concept that's being observed anymore. Thành cái chuyện báo hiếu là chuyện mà bên cái thời đại phương thông tin nữa. Okay. But what is the meaning of filial piety? Cái báo hiếu nghĩa là sao? By definition, filial piety is you do things to take care of your parents. Okay. Báo hiếu là gì? Là mình làm những cái chuyện để mình lo lắng cho cha mẹ mình. Okay? You take care of your parents. That's the first rule of thumb. Mình lo lắng cho cha mẹ mình. Okay? To take care of them doesn't necessarily mean you can make them happy. Lo lắng cha mẹ không có nghĩa là mình có thể làm họ hạnh phúc được, có thể đem lại hạnh phúc cho họ được. That's why you have to be clear about the concept. Filial piety is not to make them happy. Because you can't. You cannot make your parents happy. They have to make themselves happy. You cannot make them happy. Cha mẹ mình phải tự làm họ hạnh phúc, chứ mình không thể làm họ hạnh phúc được. You can please them temporarily. Mình sẽ giúp họ, mình làm họ vui vẻ tạm thời thôi. But their happiness is dependent on your personal actions.
You cannot blame your happiness on other people. You cannot count your happiness on other people's action. Cái hạnh phúc là do cái việc mình tạo ra, mình tự làm, chứ không, cái hạnh phúc của mình nó không tùy thuộc vào những hành động người khác. Okay, case in point, ví dụ, if someone gives you some pot stickers to eat that makes you happy, then your happiness totally depends on pot stickers. How you? Người ta cho cái gì ăn gì đó, ăn bánh ít, cái vị làm cái gì hạnh phúc, thì như vậy cái hạnh phúc của quý vị nó lệ thuộc vào cái ngoại vật và cái bánh ít. Okay, which also means that you're setting yourself for unhappiness when you don't have pot stickers. Cũng nghĩa đồng thời cái nghĩa quý vị đang tự tạo cái duyên để mình sẽ có cảm thấy bất hạnh khi mình có bánh ít mà. Okay, it's very important to distinguish that. Yes. Sao? Thì trường hợp giống gia đình Quảng Nam vậy đó. Thầy đêm hôm nói cái gì cho em gái ngọn nhà, mình nói nó không có chịu nghe. Rồi đêm hôm thầy nói cho nó hiểu bây giờ nó rất là tiếc mà mình có người mẹ mà mình không biết để giúp một người mẹ đừng có cho đau khổ. Cứ thấy giúp ở ngoài đời thôi. Thấy mẹ mình như vậy chở đi chơi đi này đi ăn đi uống rồi phải cái đó mình nói ra không có nên đâu. Thấy không? Sao bây giờ mình có mình nhắc mẹ mình đi vô chùa rồi này kia cô rồi này kia, tụi nó không có nghe. Thậm chí mà tới mẹ mà bệnh mấy năm mà trên giường vậy đó mình thấy cũng khổ lắm đâu. Cái mình lấy cái băng mà niệm A Di Đà để trên nằm giường đó, nó tắt bỏ nghe cái gì mẹ mình chưa chết mà nghe cái đó nói như vậy rồi tới bây giờ nó mới hối tiếc. She says that it's personal for her. She says that her late mother, now that her sisters are coming to the temple and learn a little bit more about Buddhism, and they regret not knowing the proper thing to make their late mother happy. Before, to them to take care of their mother meant that they would come by and give her a drive to somewhere to sightseeing or eat or something. It's based on material things. Okay, so even through to the point where when Yin was playing this Namo Amitabha Buddha machine on her bed, they would come and stop and say, "What are you doing?" They told her, "And what is this nonsense?" Okay, so taking care of your parents seems to, for most people, is basically material things. And actually, people forget that taking care of your parents is not only material things, it's also psychological, spiritual, and mental. Thành ra cái chuyện mà mình lo lắng cho cha mẹ mình không có nghĩa là chỉ là lo cái ngoại vật đâu, vật chất không đâu, mình phải lo cho cái tinh thần, lo cho cái tâm thần của họ nữa, vì cái đời linh thiêng của họ nữa mới gọi là lo. Chứ nếu mà lo chỉ là lo đồ vật chất không phải là lo. You only concentrate on material things, you're falling short of your duties. Very short. Nếu chỉ lo chuyện vật chất không còn thiếu sút dễ sợ. Giống bọn mình tôi qua về nhà tôi nói tại vì bọn mình thì cũng lo một phần nào tôi không có lo hết. Thì nó thì cũng lo nổi nhưng mình nói thôi anh đi làm cái bài gì ăn xong cái bài này đâu phải nó nghe đâu, nó nghe chứ tận tới bây giờ đó mới đã ăn cơm này mới biết tại sao bà biết mà bà không làm. Tôi nói tôi biết mà tôi không mấy gì đủ khả năng để tôi làm. Bây giờ tôi nói cho mấy người nghe hoài mấy người đâu có nghe còn áp lợi nữa mới khỏi bây giờ hối hận nó là mình biết đó, mình làm cho mẹ mình khổ gì mấy năm vậy đó. Cái đó cũng cho tụi nó thức tỉnh. Well, and she says that at lunch actually tonight, now they have an argument over what happened. They said Yin says years ago she wanted to do a rebirth plaque for her mother, and she couldn't do it financially.
and she couldn't afford it. And the sisters now say, and she asked for help, and the sisters wouldn't help. And they said, "What kind of nonsense are you talking about?" Now now they say, "Why didn't you do it earlier? We could have helped her feel so much better, become so much better." And that's the thing. That's the thing about. I hope that you understand that and pass it on to your children. It actually is self-inflicted. Sự thật là như vậy này. Mình tự tạo đấy. Tại vì mình dạy con cháu mình hết trơn. Mình không dạy con cháu về cái chuyện. Because her mother never taught her children about this. Can you see that? Unless you teach your children, they wouldn't know what to do. Mình phải dạy con cái mình cho đàng hoàng. Nếu không dạy mình đâu trách nó được. Can you see that? Your children don't know any better. Because all we do, we growing up like you, we grow up and we worry about material things. That to us is the pursuit of happiness involves chasing after material things. Okay? Because we don't know any better. Because our parents never told us otherwise. Always happiness is how much money do you have? Can you afford it? Can you afford things? Can you buy things? Can you eat well? Can you dress well? Can you have a nice place to live? Okay? Thành cái hạnh phúc của người cái người thế gian này người ta tưởng lầm là cái hạnh phúc là cái đồ vật chất. And you will see like a mother, when you get the mother, they get older. Khi mà mẹ mình già lớn tuổi rồi, cha mình lớn tuổi, your father become older. Okay? How much food can you eat? Ăn được bao nhiêu? Mặc được bao nhiêu? How much can you wear? How big of a room do you need? How big of a house you need? Cái nhà cần cái nhà lớn bao nhiêu? Okay? And what people, cái chuyện rất là quan trọng. This is very important. People don't plan for future lives. Không ai lo tương lai, cái đời sau của mình hết. Including when in Goyin's family, where the mother is right there in a wheelchair every single day. Như cái bà cụ đó, nếu bà còn sống đó, là phải đẩy xe mỗi ngày, đúng không? You see death right there in front of your eyes. And yet, you say, my God, let's hang on to her. Let's love her. Let's show her our love and our pamper her. And as if that's all they know. Mà họ chỉ biết lo là chiều chuộng, nuông chiều bà thôi, về chuyện vật chất thôi. Mà không lo cho cái đời sống sau này. Why? Because we don't know any better. Tại mình không biết. Okay? People, this is a lack of understanding from people in the world. Cái này người thế gian người ta thiếu cái sự hiểu biết cái chỗ đó. Okay? You talk about future life, they think it's a superstition. Nói cái chuyện trên đời sau thì người ta nghĩ nó là chuyện mê tín dị đoan. What are you talking about? What are you talking about? Something no one knows about. Không ai biết gì hết. No, it's something you don't know about. We know about. You just don't know about. That's all. Người ta không biết, đâu nghĩ là không có đâu. Okay? So, they're going back to the point is that the point it happened because of the lack of education from the parents. Đó, tại vì cha mẹ mình không dạy con đầy đủ. Okay, because I imagine her mother when she was alive, she was intent on more worried about making ends meet and making money. Thì chắc chắn lúc mà bà cụ còn sống, bà chỉ lo chuyện đi làm tiền, mới lo chuyện vật chất thôi. That's how the whole children generation is like that. Thì con cháu mình như vậy thôi. Bây giờ con biết mẹ con lắm, mà con nào đã sinh tiền đó, hãy dạy tụi con đó, dạy nó thôi bây giờ con bao nhiêu mẹ cha mẹ đó thì biết tu phải cho chùa tu rồi này kia ha, theo ấy mà tôi biết là mẹ con không có dạy con. Excuse me. She just said in Vietnamese something very important, but it might be offensive to some of you. She says, if the proper way to teach your children is tell them to come to the temple and cultivate, it's offensive to some of you. I know that. Okay, but it's very important wisdom right there. Cái đó là đúng lắm. Why is that? Why is that? Because if you
live the proper, virtuous, and decent life, honest and proper life, okay? Then good things happen to you. Your parents gonna be happier. Tại vì nếu như con cái mình sống biết đạo đức trong cái đạo đức thì cái chuyện tốt nó xảy ra cho tụi nó. Mình là bậc cha mẹ, mình không cách nào mà sung sướng hơn như vậy, đúng không? Mình muốn con cháu mình nó hạnh phúc, nó sung sướng, nó đầy đủ vật chất, chứ đâu muốn tụi nó thiếu thốn đâu. Cái họ không biết rằng cái đầy đủ vật chất, cái hạnh phúc là từ cái đạo đức nó ra, chứ không phải từ cái vật chất nó ra. And what people fail to understand that the happiness, the comfort, your good life, okay, the foundation of that is virtue, is decency, is honesty, it's hard work. Okay, it's about morality. If you have a moral and proper lifestyle, thinking, work, then your chance of happiness is very good. If you say, I'm going to make money at any cost. If I cheat my friend, okay, I steal from my neighbor, okay, then as long as I get away with it, then it should be okay. Guess what? I used to be like that too. I know what I'm talking about. Because why? Because everyone's like that. And that's why now I open the temple, people come in, they say, okay, Master, can I have this? Oh, thank you, Master. And then walk away. That's exactly it. If you can get away with it, why not? Okay? Thành ra cái chuyện bây giờ như vậy, cái cuộc sống nó xã hội như vậy, người ta chỉ như vậy, người ta chỉ lo từ tư lợi thôi, không biết gì cái người khác. Thì như vậy, sống như vậy nó rất là ích kỷ, rất là hẹp hòi. When you live like that, your mindset so narrow. You know, that boy right there, he's maybe very smart, but he's on that track to become very narrow-minded. I see him play with the other boys. Or he says, I want to do this, I want to do that. And he waits patiently for him to get what he wants. I waited. I let him play with all the other 3 boys and girls. I watched him, how he would react, because I allowed him to do this, I allowed him to do that. In my office, I stood back and I watched them, you know? And this is how he's taught. You have to go for what you want. That's the only thing that matters. Thầy để ý cái thằng mấy đứa con nít nó chơi với nhau, thầy coi nó quan sát là nó là sao. Thầy ý thằng nhóc này nó chỉ muốn nó đợi cơ hội để nó giành cái mà nó muốn thôi. Nó không cần biết mấy đứa kia. He doesn't care about the other boys or girls. He doesn't care. He's gonna waste like, and before he used to throw a tantrum. Now he patiently waits so that he has a chance to convince me to give him what he wants. He's getting smarter. Okay? Bây giờ thằng con nít gì nó khôn, mấy năm trước thì nó lẫy, nó bỏ nó đi. Bên ngày nó ngồi nó đợi, nó kiên nhẫn nó đợi đến khi mà mình nghe lời nó để nó được theo ý của nó. But that, if you still live like that, you are unhappy, I assure you. Because you only see yourself. Nếu quý vị sống như vậy, quý vị sẽ không biết hạnh phúc là cái gì đâu. Quý vị chỉ biết một mình thôi. If you like that, who wants to live with you? Mình như vậy, ai muốn ở với mình? Think about it. You're so unpleasant. The moment you open your mouth, it's only about you. I want this, I want that. Okay? Mình mở miệng ra, mình đòi theo ý mình thôi. Ai mà thèm sống với mình? You see, that's why my poor Korean disciple, she said, "Oh my God, I missed that my life. Like I was dating, and I found such a good catch." I said, and you don't even see that guy is only about himself. Why would you want to mess around with such people? I say, goodbye. Please go somewhere else. Okay. You have to spot those people immediately and say, okay, if you're only concerned about yourself, you just no different from that boy right there. That's how he's going to grow up, like that. Me. I don't have enough. Okay? If you girls are stupid enough to date such men and let them impose their will on you, you deserve.
You deserve what you get. That's all they want. Them, me. And you come to the temple crying, how come my husband doesn't treat me right? Okay? This is fundamental in life. Cái này rất là quan trọng, rất là căn bản trong cuộc đời của mình. Okay? If you're so selfish, you're so self-centered, okay? You should live alone. I'm serious. Yeah. I spot these people, I say, okay. You come to my temple, fine. You don't come to my temple, fine. You like me, fine. You don't like me, fine. Because they only see themselves. They cannot see beyond that. They cannot see the kindness between people. Những cái người đó ích kỷ như vậy, họ chỉ thấy một mình họ thôi. Trước mắt họ chỉ thấy cái ngã họ thôi, cái lợi của họ thôi, tư lợi của họ thôi. Họ không thấy gì khác hết. Mấy người như vậy mà quý vị mà lỡ dài mà cho người ta giao du người ta chỉ tìm cái lợi cho người ta thôi. Ok? Người ta đem cái chuyện bất hạnh của người ta tới cho mình thôi. Yes? It's so fundamental. Did anyone ever tell you that about dating boys and girls? Well, you know. This is my advice to you. I spot a selfish person, I say goodbye. It took 2 weeks. You will, it's okay to date them, to have fun with them, but as soon as you get serious, say goodbye. Okay, I just want to have fun. You hear me? I'm very clear about these things. This is why in Vietnam, thầy lúc mà thầy chuyện đó thì rõ ràng lắm. Lúc thầy còn trẻ, đi chơi vậy thôi. Chứ còn mà cưới vợ chuyện khác đó nha. When I was younger, I would fool around. I play with people. Okay, that's no problem. I mean, this is what we're supposed to do. But marriage is totally different. Cưới vợ là chuyện khác hả? I'm looking for a woman who's more generous. Tôi kiếm một cái bà vợ mà rộng lượng. Guys look for a mom. Mom type? So much better. Yes. Good mom for kids. Yeah. Okay. So it's the different criteria, different people. But I'm saying that if you don't train your children properly, okay, This is what happens. that happens. They're unhappy just like you. Nếu như mình không dạy con cái mình đàng hoàng, nó bất hạnh giống như mình, nó cũng bất hạnh vậy thôi. Nó không hiểu được. Okay. All right. So going back to what if they're unhappy? They have the right to be unhappy. What are you going to do about it? Họ bất hạnh là quyền của họ, mình làm gì được bây giờ? What are you going to do? They choose to be unhappy. You're not their teachers. Mình đâu phải là thầy của họ đâu. What makes you think you want to change them? Làm sao mà đổi họ được? Well, you said you also need to take your spirituality, psychological aspects, and mentality. Yes. Because if I understand this whole spectrum right now, but like if you see the parents and then they struggle, it's only very natural. I know I can't help, but the desire to help is there. Right. I know I can't help. Right. So we need to understand how to conduct in a way to take care of them. Right. Here's how you help. Okay, you take care of them. Okay. I feel that the number one rule in taking care of your parents is to be a better person yourself. Đối với thầy, mình lo lắng cha mẹ mình một cách là mình trở thành một người tốt hơn. Cái chuyện đầu tiên, that's the first thing I do. Okay? I have to change. I have to become better. Because if I don't become a better person, the moment I draw near them, what happens? I infect them. Tại vì nếu mà quý vị không trở thành người tốt hơn,
thì khi mà quý vị tới gần cha mẹ quý vị sẽ làm hại họ. Don't make it any worse for them. You are the product of their education already and their training already. Quý vị họ đã tạo ra quý vị rồi. Quý vị không cần phải đổi gì hết. Để họ, you have to change yourself. Mình phải đổi mình trước. Okay? And in time, they will understand. That's what happened to her. It's hard work. It takes a long time. Chị như cô Cận Ngân cũng vậy. Là cô đổi mình trước. Cô đổi mình trước. And then the opportunity, would present itself for you to influence others. Rồi từ từ mình mới có cơ hội mình đổi người khác. There's somewhere deep down in all parent psyche, they want you to be happy. And eventually, if you become a changed person, and eventually over time, they begin to understand you actually are happier than they thought. Then they pay attention. And then They pay attention. how they pay attention. Yeah, they listen. Thành ra bất cứ ai cha mẹ này cũng muốn con cái mình sung sướng. Ok. Thành ra mình đừng có đổi cha mẹ, mình chỉ đổi mình thôi. Khi mình từ từ mình sung sướng hơn, thì từ từ cha mẹ mình sẽ thấy mình đổi, rồi với đầu họ mới tin. Okay. You have to change first. Don't change them. Don't try to change them. That's all. And to me, this is the misconception of filial piety. Filial piety is that they say, okay, whatever your father says, you must do. I think that's stupidity, not filial piety. Có người nói với thầy, cái hiếu là cha mẹ nói gì mình phải làm đấy. Thầy nói xin lỗi, thầy không đồng ý với nó. That's what family teaches you. Like it's like when I was younger. When you're younger, that's true. When you graduate from college, it's no longer true. Especially in modern times. Lúc mình còn trẻ, cha mình nói mình nên nghe là đúng. Okay? But they send, and then you have to listen to them when you're younger. Then they send you to college. What for? In order to learn to think for yourself. And after you graduated, then you are entitled to think for yourself. You have to be smart. Okay? Cha mẹ lúc còn trẻ nói phải nghe lời cha mẹ là đúng. Okay? Children should listen to the parents when they're younger. Xong cha mẹ mình biểu mình đi học cái gì? Biểu mình đi gửi mình đi học. Mình đi học xong mình phải biết suy nghĩ. Okay? Cha mẹ gửi mình đi học để mình học cách suy nghĩ, học cách sống. Và khi mình biết học xong rồi thì mình phải bắt đầu tự suy nghĩ lại. Chứ không thể nào một cách mù quáng nghe lời cha mẹ một cách mù quáng. You cannot be blind about it. This is why they control you. That's why I disagree. No one buys it. No one wants to. No one talks about it. You listen to your parents. We tell each other you must listen to your parents, but none of us do. Sao? Bây giờ giống hai gia đình tôi con ăn thì nói giống là ngày xưa mấy người đó thì ưa cúng thần thánh, thì cũng đi cúng vậy, tôi cúng mấy thần thánh rồi này kia, tôi cầu nguyện rồi cái này kia làm giàu là việc cúng. Thì hồi nhỏ thì mình cũng ấy, tới sau này mình qua tới Mỹ cái mình nghe hát rồi này kia cái mình có hiểu chút định. Cái tới sau á, cha mẹ con cúng cái này cúng cái kia mà không thích. Cái bà bác chửi con, bà nó mới ăn 3 cái tàu phủ thôi thì cũng lên nó may xăng rồi. Tự nhiên cái cúng kiến gì đó mà họ không thích. Cái này không thích cho bà chửi mình. Ở kia mình nó theo bà làm như vậy, mấy em tôi là có nghe, mà tôi không theo. Let me ask you this. If you may disagree with me, cứ bị cái gì không đồng ý với thầy. But my premise is that
You have to think. You cannot blindly follow your parents. Why not? Because you actually are not taking care of them if you do the wrong things. Tại vì nếu mình một cách mù quáng, hay là cha mẹ một cách mù quáng, Đức Chúa chắc mình đã đang lo cho cha mẹ mình. If your parents says, after I die, okay, I want you to go and kill 20 buffaloes. Như cha là mày nói, sau khi mà tao chết, mày đi cúng cho tao 20 con bò. I want you to bury with me 20 tons of gold so that I have money to spend over there. Rồi chôn cho tôi 20 cái lượng vàng. Okay? Would you do it? No, I'm just saying. I'm just giving you a ridiculous example. It's nonsense. Why would you do that? After you die, what use you have for the gold? Huh? Sau khi mình chết rồi mình chôn vàng nó làm gì vậy? After he died, after she died, why would you have to kill 20 buffalo? Sau khi bà chết thì giết 20 con trâu làm gì? It's not for her. How I want to tell no, sir, I can't do it to a blind person. You don't have to know. You don't have to tell them no. You just don't do it. So you are demanding to answer and what do you say? I will do my best. I say, Mom, don't worry, I'll take care of you. That's what he said. Don't worry, I'll take care of you. I'll take care of you. I free 20 buffaloes. You have a brain. You have to think what's good for your parents. That's how you take care of them. You don't just follow blindly. That's nonsense. So that's why people, the world, they say, oh, this guy's inferior because he never listens to his mother and his father. Are you kidding me? Those are the most inferior people on the top like that. Mấy cái người chuyên môn nói là cái ông kia là người bất hiếu dễ sợ, không lo gì cha, không lo chuyện gì mẹ. Chính những cái người mở miệng nói là người không lo gì cha, người đừng lo gì mẹ. That's my experience has been. They keep on talking about these people. They don't take care of their parents. They're inferior to their parents. And the people who criticize others about inferior, they are the most inferior people. The most inferior people are the ones who keep on criticizing others. Cái người chiêu môi chỉ trích người khác là bất hiếu, là những người bất hiếu nhất. I assure you, the people who criticize others for being inferior are the most inferior people. Nhắc lại, những người mà chuyên môn chỉ trích người khác bất hiếu là những người đại bất hiếu. Cái vị chưa thấy, chưa hiểu thôi. Đó là đại bất hiếu mới chỉ trích người khác. Okay? So you have to change, improve yourself. You have to think in terms of what's beneficial to your parents. Mình phải tự đổi mình trở thành người hạnh phúc hơn, người hoàn hảo hơn, người tốt thiện hơn. Mình phải suy nghĩ, mình phải tự mình làm cái gì có lợi cho cha mẹ mình. Okay? You have to think. You can't be blind about it. And finally, last part about if they're unhappy, it's their retribution. What are you going to do about it? Cuối cùng nói cha mẹ tôi bất hạnh. Thì nó cái đó là cái nghiệp của họ, cái quả báo của họ, mình làm gì bây giờ? Only thing for you to do is be unhappy for them. Cái cách duy nhất là gỡ cái gánh cho họ thôi, cái nặng cho họ thôi, không có gì khác. Understand that as a karmic retribution. You cannot get emotional about it. You're getting emotional about it. That's why you lose the clarity of mind. Cái vị thấy cha mẹ mình khổ sở, mà nguyên nhân đau đớn khổ sở là cái gì thiếu sáng suốt rồi. Phải nhìn cái rõ
rõ ràng cái đó là cái nghiệp báo của họ, thành phải giúp họ gỡ cái nghiệp báo đó thôi, cái gì đâu. That's all there is to it. If they're unhappy, then fix that problem for them. Okay? Okay, for example, that her mother, cái cô này nè, mẹ cô, when she was alive, I met her 4 or 5 times. Lúc bà cụ còn sống thì gặp 4-5 lần at the temple. And look at her and said, she knows a lot more than I do. Thầy nhìn gặp bà, mỗi lần mình nhìn bà nó là cái bà biết hơn thầy nhiều luôn. There's nothing I can tell her. Không thể nói với bà được cái gì hết, bà không nghe gì. So you shut up. Cái im lặng. She's so opinionated, she knows exactly what she's looking for. Bà rất là ngoan cố, bà biết rõ ràng bà cần, bà muốn cái gì. Okay? You can't, you just shut up. That's all. You wait. Mình đợi thôi. Don't make them any unhappier by arguing with them. Yeah. They're unhappy already. There's nothing you can do about it. Just stay away. Người ta là ngoan cố, người ta cứng đầu, người ta bất hành sẵn rồi mình tới mình đụng vào làm cái gì, mình né thôi. Để yên cho. And you wait for the chance to help them resolve the thing. If it's not there, you wait. Mình chỉ đợi cơ hội thôi. Luckily for her, she has a big unhappiness problem coming up. That is, she cannot die. May mắn là cái bà, xin lỗi nói chuyện may mắn hơi ác một tí. May mắn là mình thấy cái cơ hội là bà sẽ có đời. It's coming. So what you do, you prepare for that. That's all you do. Mình làm gì? Thầy thấy cái cơ hội, thầy mới nói là sửa soạn với bà đi. I told you to prepare for that. And guess what? Thầy khuyên mà không nghe lời. Okay? It's okay. It's okay. We do what we can. Mình thấy được gì mình làm được đấy, không có sao đâu. Cái đó là báo hiếu rồi. You try your best. Let's go feel your piety. Sometimes you fall short. Sometimes you succeed. That's the way it is. Bây giờ thì mấy anh mỗi lần hai bà còn biết chết trên 2-3 sáng hay được mấy ngàn, thấy ra thì đi bắt biết gạt kéo máy ngồi trong ra là biết chở đi ngoài vậy ngồi đó chụp tao á ngồi bán gì đó cái tiền đó của bà thì đi lấy đi làm thớt đây không đâu, mình không có quyền nói nữa, thấy đi kéo hết về hẹn mắt buồn thích ở thích vậy đó. Rồi bây giờ hối hận cho nó ok được thì mình cũng thấy cái chỗ đó nếu mà mình thấy nó có tiền như vậy ra mình muốn làm cướp làm cái gì cũng có cho mà tụi nó đâu có chịu đâu, nó không có quyền nói mình nó đâu có nghe đầu tư nhà cửa ở đây thì đầu tư vui vẻ sung sướng rất là lẹ, lên tay lẹ chân lắm. Mà đầu tư cho cái nhà bà cụ bên kia thì không chịu đầu tư. Vẫn hiểu bởi cái pháp tịnh độ, bởi cái người Á Đông vẫn chưa hiểu cái pháp tịnh độ này. Thành người ta giảng từ từ người ta biết. I explained to her, and she says, when she was alive and had money, she would go and spend it, and she makes her happy. And I said, and you can't talk her out of it. And I said, even when people are old, they are still are interested in investing in houses and apartment complexes and investing in the stock market. To tell them that you should take some invest in your next property in the next life. They say no. What are you talking about? Okay, this is nonsense. And this is how people are. And this is, to me, this is one of the most deplorable aspects of the Pure Land Dharma door in Asia. It's not complete. You know your parents, you want to take care of your parents. Why don't you invest over there for them?
Why is it we all have to wait until they die before we do something about it? It doesn't make sense to me. Quý vị thấy không? Pháp môn Tịnh độ người Á Châu mình nó trật chỗ đó là cứ ai cứ theo truyền thống là cũng đợi khi mà cụ chết rồi mới chạy tới chùa khóc lóc nó vì con thương cha thương mẹ dễ sợ. Thầy làm cái đám gì nó rất là linh đình, mổ 50 con heo, ok, 50 cái đầu heo để cho nó đẹp, để cho nó nở nang với mặt mày, cho xã hội biết chúng con thương mẹ con vậy, thương cha con vậy sợ. Chỉ thấy được chuyện đó thôi mà không chịu giúp cho cha mẹ trong cuộc đời mình, cuộc đời sau. Okay. Nhất là những người bên Phật giáo đó, người Phật giáo còn tin các bạn Tây phương Cực Lạc, mà họ chỉ nói chuyện là cho chuyện đời lúc mà cha mẹ chết rồi tới thỉnh chùa tụng kinh niệm Phật cho 49 ngày, xong làm cái cưới thiệt to làm 4 tốn cả 20.000, 30-40.000, 50-60.000 để làm đám cưới, đám tang cho linh đình thiệt là sang trọng, ok, nở mặt mày với thiên hạ. Cái đó chả làm gì cho cha mẹ. Làm sao thế? Còn nói mà trước khi mình chết lo đầu tư bên kia, lo đầu tư phước báo bên kia để mà họ giải quyết vấn đề họ sanh tử họ, vấn đề bản sanh họ không có chuyện có mê tín gì đâu, đừng nói trù em rồi đầu tư bên kia mà thì sợ cha mình chết yếu chết sớm, bởi vì nó mê tín gì đâu không, cái Tịnh độ bây giờ toàn là mê tín gì đâu không. And this is what I know in my lifetime people are not going to believe me. Thầy biết trong cuộc đời thầy còn lại 20 năm thầy nói không ai tin đâu. Okay, but I intend to keep on talking about it. I talk to you, I talk to him, I talk to him, I talk to her, I talk. Hi. Okay, I talk to him. I wanted these boys to listen to this, and I want these Chinese people and these Swiss people, and the old guy here. Okay, I keep on talking about it because I feel so important. Why you keep on missing the boat? Thầy cứ nói hồi, thầy nói không ai tin, thầy vẫn nói như thường. Tại vì sao? Thì nó quan trọng quá này. Cái pháp nó như vậy mà tại vì người ta chưa hiểu thôi. Ok. Con biết cái thầy nói cái này là cái kinh nghiệm đó nghe, cái này là thầy có bằng cớ đâu họ. I'm not talking from theory. I see people in my personal experience. Ngay cái chùa mình này, có người tới thỉnh cái pháp bản sanh này. People come and ask for the river. No. Okay? I say, okay, this is like all the other temples, this is what we do, like the other temple. You can go the other time, you go to us. Your choice. But this is what we do. Okay? So they say, okay, please go ahead and do it, master. I say, fine. Thì theo những người tới thỉnh cái chùa mình đã 6-7 năm trời mình làm đây lâu rồi, phải không? Thì người ta tới thầy nói bây giờ thầy nói như vậy. Chùa nào cũng vậy hết, khi tới đi thỉnh thì chúng tôi làm như vậy. Tôi không biết mấy chùa khác sao, chúng tôi làm chùa này chúng tôi làm như vậy. Ok, thì họ nói ok, thầy đồng ý, thầy khuyên là quý vị nên đi hỏi mấy chùa khác này cho nó chắc là chuyện nó quan trọng, đừng có tin tôi. Ok, hỏi xong trở về nói chờ thầy làm, thầy nói ok, làm thì điều kiện như vậy. I said these are the requirements of our Dharma, we do it. Okay, and people do it, and some you know, and some have some good results. They hear, nhiều người ta nghe nhiều người ta có phước, nhiều người ta tin lại, như cái bà này có phước này, bà cụ vừa phải trở về báo mộng ngay lập tức. So this woman has blessed. That's why the mother came back right away and brought her gold. Okay, đấy, cái bà cụ đem vàng về ngay lập tức nghe cho biết, họ rất là tế nhị. Okay. Okay, or the other lady over there in New Mexico, when she died, when after she died, the room was filled with fragrance. Rồi một cái bên kia bên tiểu bang khác theo thầy, nhờ thầy giúp đỡ hơn cả năm trời. Okay. Thì khi mà người ta có đời đó thì cái phòng nó thơm cái mùi hương. Cái đó là một cái triệu chứng minh rằng người đó được vãng sanh. Thầy đã nói vãng sanh trước khi mà họ chuyện nó xảy ra. See, I said
This lady went for rebirth already. Okay, and then later they told me the room was filled with fragrance. I didn't even know about that. Okay, so the point here is that if you have the blessings, they have confirmation for your sake. Những cái người có phước đó, họ được cái sự chứng nhận để họ cái lòng tin là thâm sâu, and that deepens their faith. That's the nature of blessings. You don't have the blessings like Roberta. She doesn't believe it. Nothing. Cái bà Mỹ trắng đó thì giúp cho chồng bà vài ngày đi ngay tức sửa soạn trước cả mấy tháng trời. Thì nó sửa soạn xong hết rồi, bây giờ đừng có lo hết, sẽ đi. Thì ngồi trong thời gian rất ngắn rồi đi một cái rồi bà cứ hỏi thầy ủa sao mà thầy kể chuyện mà mấy người mà người ta thầy kể người ta đem về ta báo mộng sao tôi không thấy gì hết vậy. Thầy trong bụng thầy cười thầy nói bà không thấy tại bà không tin chứ mà tưởng tụi tôi cần chứng minh cho bà. So biết chuyện đó không? So what happened is that woman, that lady, that white lady, I prepared her and I took care of the husband. Okay, and she kept on asking me, you keep on telling about people getting response and getting signals that he made it and they made it, their loved one made it. How come I don't get anything? I knew back then. I said it's because you have a lack of faith. You really don't believe it deep down. Okay. You stop yourself. You think we have to prove to you? Are you kidding me? Huh? I have to prove to you? You gotta be kidding me. Quý vị tưởng thầy phải cần chứng minh cho quý vị hả? Vì làm cái gì thầy phải chứng minh cho thầy phải cần chứng minh cho quý vị hả? So anyway, this happens time and time again, and another instance, một chuyện khác. Okay. What the requirements of our temple? They gave so much more. Okay. Cái trường hợp khác có mấy người kia ta tới hỏi thầy, ta nói thầy hỏi cái điều kiện tôi làm bản sanh chúng tôi chùa này, nhưng chùa khác tôi làm như vậy đó. Ok, cái gì cái chọn đi. Chọn xong rồi người ta còn cúng dường nhiều hơn, nhiều hơn. Okay. And after that person went to the Western Bliss Building, sau khi mà cái này thầy nói trong kinh nghiệm đó nha, this is speaking from facts, my personal experience. I'm not imagining these things. Nên thầy nói cái này là chuyện nó thiệt sự nó xảy ra rồi chứ không phải tưởng tượng đâu, mà thầy nói lý thuyết đâu. Sau khi mà cái người đó mà được qua Tây Phương Cực Lạc đó, cái phẩm vị nó lên bục. Because of the excess, họ cúng dường nhiều quá, thành ra cái phẩm vị tăng lên cái rạp. Mà nếu không cúng vị nhiều như vậy thì phẩm vị nó thấp hơn. Mình đâu có nói đâu, ta tự động ta cúng. Mình đâu có dám nói đâu, mình nói như vậy là không lẽ người ta đã tan gia bối rối mà còn moi tiền người ta mang tiếng mình chết. Ok. Mà người ta cúng dường cần nhiều tiền bên kia phẩm vị cần lên như vậy, mình đâu có nói được. Because the excessive amount of offering was made. Okay? The grade went up a lot. That's how you take care of your parents. Dễ sợ cái pháp định độ mình dễ sợ không? Nó tuyệt vời như vậy mà không ai thấy được cái gì, không ai hiểu được cái chuyện đó. Dạ. Trong kinh này là có một cái điều kiện trong từng nhân duyên đã sinh hạnh phúc. Còn nếu là không phải là có một cái số ít mấy ít hỏi mà có thể sinh được, và sinh được là phúc thì người ta có nghĩ cúng dường ít hay nhiều ở đây nó rất là ít. Cái thành tâm người ta đó, con phải hiểu như vậy, tránh không cái mình chỉ đòi cái điều kiện cho những cái chùa nó chỉ chừng đó thôi. Thì cái đó con phải hiểu cái đó là một cái thử thách. Nếu thiệt sự con thành tâm con nói được thầy muốn như vậy,
quý vị quý tăng đi muốn như vậy, chúng con sẵn sàng công việc, chỉ lo giùm cha mẹ cho con. Ok, con cái tâm con như vậy rồi được, con không biết cái điều kiện rồi, no problem. Ngược lại có những người tôi nói con muốn làm hơn nữa, con hiểu cái người hiểu pháp ta hiểu, tôi nói từ cái lành đồng thành của con muốn thêm nữa để cho cha mẹ con được cái hưởng phước báo nó hơn on top of it. Cái đó là từ cái lành đồng thành của quý vị, chứ không phải chùa hỏi được. Để đâu có hỏi đâu. Thì con nghĩ nó ít, như thiệt ra nếu mà con so thì nó con nghe nó so cái normal offering cái đó nó lớn rất hơn nhiều. Cái là chuyện thứ nhất. Chuyện thứ gì người ta tự động ta tình nguyện, chứ mình không đòi, mình không nói nó, mình nó xa nó gần. Thành ra cái kết quả combination nó lớn dễ sợ. Okay. So it happened because they voluntarily did it, and that's why the grade improves drastically. It's part of the Pure Land Dharma door. I didn't create this. Cái này đâu có chế cái pháp này đâu. Thì chỉ báo cáo cho quý vị nghe cái tình trạng nó như vậy. I only observed. I did what what the Dharma is supposed to is to function. Tại chỉ theo cái pháp mà thầy học, thầy làm như vậy thôi. Thì mình quan sát, mình thấy những cái chuyện nó xảy ra như vậy. Thì mới giảng cho quý vị biết. Okay, I've been doing this for several years now, so I see all these different things. Thì có kinh nghiệm thầy ở đâu nói chuyện khơi khơi. I cannot say things that unless I understand. I understand to be true. Otherwise, I get in big trouble. Yes, any questions? Thì nó lớn lắm, nó lớn dễ sợ lắm. Tại vì cái này là có người ta tình nguyện ta làm như vậy, thành cái kết quả nó lớn dễ sợ. Mình nói vậy đó. Okay, mà không biết luôn nữa. Cái tâm họ chỉ muốn là bây giờ có như vậy, con muốn lo cho, hết sức của con muốn cả còn chuyện này, con muốn lo cho chuyện thôi, thì con yên tâm qua. Thầy kể con nghe cái chuyện mà đệ tử của thầy là bà mẹ phải cho cái nhà luôn mà cúng mới có $1,000 cho cái chùa Tây La Tự, không đã tiết lên tiết xuống. Có nhiều người có hỏi cái duyên bà đi theo Phật lạc được bao nhiêu, nó đi ngược lại cái đó luôn. Nên có nhân có quả. Tất cả cái vị đừng tưởng, tất cả phải có cái ý của nói đúng. Để thầy hỏi ngược con cái chuyện này. Cái tiền xong cái vị đủ để mà trả nổi vé máy bay. Thành ra cái đó nó từ cái lòng thành tâm quý vị. Không phải là vấn đề tiền bạc, vấn đề việc thì có 1 đồng cúng 1 đồng, có 2 đồng cúng 2 đồng. Cái đó mới thì sự thành tâm. Chứ đâu phải cần cái tiền đó đâu. Đúng không? Không bao giờ đủ hết, không bao giờ nổi. Cái việc gom tất cả cái phước báo trên cái thế gian này trả bé không nổi đâu. Thành ra cái người mà không có tiền mà cúng mà dám bỏ ra, con biết có những người nghèo dễ sợ. Con biết sau khi mà gửi thì Phương là con biết sao? Cứ mỗi tháng gửi cúng tiền cho thầy tiếp. Kinh hoàng không? Nghe rõ ràng không? Gửi đi rồi đó, mình nói hết. Okay? Âm thầm cái mỗi tháng gửi thầy. Nghèo lắm, phải gửi thầy 200 đồng, 100 đồng, gửi tiếp. Mà sao nó xong hết rồi đó, gửi tiếp, tỉnh bơi. Cái lòng ta như vậy đó. Thì con nghĩ bên kia ra sao? Cái tiền đó là về cái đó là phước báo cái bạn bên kia đó, hiểu không? Trời đất ơi, nó lớn dễ sợ lắm. 100 đồng nó lớn dễ sợ lắm, quý vị không thể tưởng tượng được. Thương người ta như vậy luôn đó. Không có tiền, nghèo mà cứ đi làm bòn tiếp. Cảm ơn thầy đi, cảm ơn thầy đi. Thầy không đòi nữa nha, không nói một tiếng. Cái đó mới là quý, chứ còn nói cái chuyện mà quý vị cúng bao nhiêu mà đủ được. Cúng bao nhiêu thầy gửi cho con ăn nấu đồ ăn trưa hết chứ đâu. Như là Phật làm cái gì đó, mình làm cái Phật sự, bất cứ lớn nhỏ ăn không có cần.
I explained to them Vietnamese. I said it's very important for you to understand. I observed all this, and I don't say anything because I say things because it's based on experience, based on facts. That I observe all these things before I say anything. So what happened is that he says the gentleman there says it's not about money. I said you're right. You cannot make enough money. You cannot offer enough money for this. It's way beyond your capabilities money wise. Okay, but what happened is that in that particular case, they said I have money. I want to take care of this. I want this is my this is what I have. Okay, so that's why the result is that is a leap immediately up front. Okay, and another case is that we took care of a person we took care of a person, sent her to the Finland, and the family is not rich. And I said, please don't waste your money. You met all the requirements. Now take care of the living. Okay, I know you're not well financially. Please take care of yourself. Okay. And every month, every few months, they continue to send me money. I told them, take care of yourself. This is important. Take care of your future. You took care of your loved one already. I thank you for giving me that chance. Okay, but now I want you to take care of yourself. That's what I said. And every few months, they send me a check. So this, I know they're very poor. They don't have that much money. Okay, that's called sincerity. That goes a long ways towards that person in the Western Bliss Pyramid. That's why I accepted it. I didn't turn it down. $100 didn't do much for me. Ask this guy. He spends, he goes to $100 a lot quicker than I do. That's what happens when you have children. Ask all mothers, what's $100? Huh? It's nothing, right? The reason I accepted it from these people who are not well off because it helps tremendously. I have to accept it. Mình biết người ta không giàu, mình phải nhận cái lòng thành tâm nó giúp, thiệt sự giúp. Chứ tiền đâu có nhiều đâu. Cái chùa mình xài tiền xài như nước, xài thôi chứ không biết trời biết trăng gì hết. That's Finland Dharma door in action for you. I observed all these years. I don't say anything. I không nói gì hết. Okay? The Dharma is about sincerity and faith. Cái pháp là cái pháp của cái lòng tin, cái lòng thành. Chứ quý vị đâu có đủ sức mà đi đâu. You cannot afford it. Dollar for dollar, you cannot afford it. Của cải quý vị có bao nhiêu mà chịu nổi, đi nổi. Okay. Thiếu lòng thành còn có tự tin, nó nói tôi niệm Phật tôi đi được, cái gì đâu mà khó khăn đâu. Mấy người đó sao mà nói được, nói chửi đến đầu người ngay, ông thầy không biết gì. Ai còn né chuyện đó hết, không biết nhất tâm bất loạn là cái gì hết. Không ai biết nhất tâm bất loạn cái gì. Không có ông thầy nào giảng nổi. Không giảng nổi sao mà chỉ ta vào cái thế đó. Chùa mình học trò thầy đã nhất tâm bất loạn. Kinh hồn. Yes?
You see, it's sincerity, my dear. You can say all you want. It's your actions that speak loudly. That's why we are very patient. We don't do anything. You have to do things to prove your sincerity. Quý vị thấy cái chùa mình sướng rồi đó. Mình có cái pháp rồi. Quý vị thành tâm thì hưởng cái pháp, không thành tâm thì không hưởng được. Đó là lỗi quý vị, không phải lỗi của thầy đâu. Mình cứ phây mình lo tu thôi. All we do is go to bed. We don't worry about it. Sincere people will take advantage. If not sincere, tough luck. Better luck next time. You missed the boat again. Đặt đò lần nữa. The boat only comes to the station so often. That's it. You keep on missing it. Tough luck. You have to find another station. Okay. Some people you said come from pyramid, right? Yeah. They forgot and then they learn. Yeah. From pyramid to help people here to go to pyramid, right? Yes. So some people forget until they die and can't make it back. No. They always remember. No. It's just a matter of time. No, because Amitabha Buddha sent them back. So Amitabha Buddha watches over them. Có cô được câu hỏi, thầy nói có mấy người từ Tây Phương Cực Lạc tới, thầy nói có. Thì người tới đây làm gì? Giúp mấy người ta đi Tây Phương Cực Lạc, thầy nói đúng. Người thầy hỏi câu hỏi, vậy chứ nhiều khi người ta trở lại được không? Không trở lại được không? Thầy nói không có thể được. Tại sao vậy? Tại Ngài A Di Đà Phật gửi họ về đây, thì Ngài A Di Đà Phật sẽ đem họ trở về, không cần phải lo. Cái này là một khi mà quý vị qua Tây Phương Cực Lạc rồi, A Di Đà Phật sẽ lo cho quý vị từ đầu chí cuối. Nó tuyệt vời. That's why it's so wonderful about the pyramid. Once you get there, you have to get there. Once you get there, Amitabha Buddha will take care of you. Tôi nói chỗ nói là bất khởi chuyển, mình không có trở lại đây nó có chuyển cũng tiếp tục đi lên nữa. He'll take care of you. Period. Phật A Di Đà sẽ đích thân lo cho quý vị. Sướng dễ sợ không? Nói mà không ai tin, lo toàn chuyện này vừa bu không. I say that Amitabha will personally listen, you Chinese people. Amitabha Buddha will personally take care of you. Nó tuyệt vời như vậy đó. Nói mà không nghe, cứ nói ông thầy là hứa xuồng hơi tầm bậy tầm bạ. Thầy đâu có hứa đâu, cái thầy nói ai ra Phật cái thầy có hứa gì có thầy đâu. Mà không tin, cái cười không? Có gì quý hơn nữa. Ông Phật cũng lo cho mình. He'll take care of you. Personal. Phật đích thân lo cho quý vị. Trời, cái phước báo nó lớn không thể tưởng tượng được. He becomes your father. He'll take care of you until you become a Buddha. Until you become a Buddha, he'll watch us always. And that's why, ultimately, final answer to your question, ultimately, even if your parents are unhappy temporarily, why does it matter? Take care of the future lives. That's all you have to do. You have the ultimate form of pure piety. Anh cuối cùng thầy nói, cái gì cứ nói là cha mẹ tôi khổ sở, cha mẹ tôi này nọ, cha mẹ tôi nọ, thì thầy nói ngược lại. Cái gì biết không? Cái pháp môn mà tịnh độ đó, mình chỉ lo cho ông bà đi được Tây Phương Cực Lạc mình xong. Đời nó bao nhiêu đâu. His life is too short. Why worry about it? Make sense? You have to think. You have to look at the big picture. Phải nhìn cho
đừng có nhìn quá thiện cận, phải nhìn cho nó xa. And this is the problem with worldly people. You only see in front of your eyes. You only see what you believe what you see. And this is where hopefully our Pure Land people will help a lot of people make it. Và hy vọng là trong tương lai cái pháp tịnh độ này sẽ giúp những người từ bên Tây Ban Nha rồi này nọ, Mẹ Tư Cơ. Cái này we don't discriminate. Amitabha does not discriminate. Thầy có nói là sao mình báo hiếu cha mẹ đó. Con thấy như con Ngân là làm báo hiếu lúc ráo nhất. Giờ má cô lên đó là như thầy nói là sẽ thành Phật luôn thôi. Lên đó là sướng hơn thiên đàng nữa. Thành nên nếu bây giờ má cô ở đây mà chị em có hiếu cỡ nào là cũng ăn bao nhiêu đó thôi, rồi cũng vui vậy đỉnh là vậy thôi, rồi đừng là tới gì đâu. Thành ra cô đã làm cái chuyện lúc ráo là đưa phụ lên đó là xong. Mà cô giúp cho một người sẽ thành Phật đó, để cứu độ người khác nữa. Còn giờ nếu cô đây có báo hiếu cỡ nào cũng ăn cỡ nào cũng như đó, là cũng con cháu rồi về cũng chúc mừng mình nội bà ngoại rồi vậy thôi. So in summary, let me offer you my personal opinion. Okay, in order to be filial, again, you have to change yourself, become a better person. Okay. Now, it's lifetime. And take care of your parents. Take care of the future. I would do that first before worrying about what we can do right now, because the retribution is such that there's not much we can do. You've been suffering all their lives already. You think you can affect it that quickly? You gotta be crazy. And đối với thầy là muốn báo hiếu, thứ nhất á, mình phải trở thành con người đạo đức hơn, sống cái đời nó lành mạnh hơn. Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ gì nữa, mình lo cho cha mẹ mình, đi theo tinh cực lạc. Ok. Tại vì cái nghĩ là chứ có cha mẹ mình đã khổ sở biết bao nhiêu đời, cả đời rồi, làm sao mình đổi được ngay bây giờ, sao đổi kịp được. Lo cho họ đi thôi. Cái đó là đường dài nhất, đường lâu dài nhất. And that's what you do. And people will look at you and say, you are so inferior. You say, yeah, I'm inferior. Yes. So before I came here, actually, my mother on the phone said, "When are you gonna send me a credit card?" But I hear like she's screaming, "I'm depressed." And I know that she doesn't really want the credit card. She's just saying this because she's feeling depressed. And then I told her, I don't know, at the time I felt like, I told her, I will just try to donate to some poor people, and I'm trying to learn how to be a better person, and not to be hurtful for others and stuff like that. So when you die, I want you to be proud of your daughter, that she tried her best. And then she sounded kind of happy at the time. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? It's not talk. You have to take care of your parents. You have to be smart about it. You cannot take care of them now, take care of their future lives. This is why we study Buddhism. Help them get out of the wheel. It's the best way to take care. Thầy nói muốn lo cha mẹ mình giúp cho họ thoát khỏi cái luân hồi. Cái đó là quý nhất rồi. That's all the Buddha wants from all of us. Take care of our parents. Don't think big. I'm very practical. I take care of myself. I want to get out of the wheel. I want to go to the Pure Land. Okay? I want to make sure my parents go to the Pure Land. That's all I do. Mình chỉ lo mình thoát cái đã. Okay? Because you need to get out first. Because just in case your parents don't make it,
you still have a chance with Amitabha's help to come back and grab. You understand me? Cái gì nghe rõ ràng không? Mình phải tự lo mình trước. Tại vì trường hợp cha mẹ mình hụt trứng đò mà mình đi được á, mình có kinh nghiệm mình sẽ trở lại mình kiếm. Và A Di Đà sẽ giúp mình trở lại kiếm, giúp cha mẹ mình. Hiểu chưa? So that's why I always advocate you take care of yourself first. Get out. Okay? And once you get out, you know, you make that vow. I come back for you parents. I will make sure my parents believe. Okay? Xong mình lo cho cha mẹ mình. It's very simple. Nó chỉ nói cái miệng cái nói không à. Nó nói này nó nọ. Nó suông không. Nhất là người Phật, mấy người thường thầy cũng không trách, còn mấy người Phật tử mà biết cái pháp môn tịnh độ vẫn chưa hiểu là tại mấy thầy chưa dạy cái việc cái pháp môn tịnh độ cách rõ ràng. I don't blame regular people like not to understand. It's understandable. You don't know any better, okay? But for the Buddhists who've been practicing Pure Land, who've been following the masters to practice Pure Land, the master have even taught them about this. Are you kidding me? Những cái người không phải Phật tử mình còn không trách họ được. Còn mấy người Phật tử để đi theo ông thầy mình đã học thu pháp môn tịnh độ để biết bao nhiêu năm trời rồi. Oh, now we can have a cake. Don't have everybody. Oh, not for anyone. Shucks. We have ice cream. We have ice cream. We don't care. Tối nay tụi nó nói ra để chút vô hỏi thầy ơi, với mấy bài làm sao biết rồi mua. Các con nghe cho kỹ nè, các con nghe cho kỹ nè. Cái tiêu chuẩn trình độ nó cao Ấn Độ như vậy. Ok, nghe cho kỹ nè. Ok. Là cái trình độ mà hiện bây giờ người ta tu chỉ nó suông không, mà nó tu đi theo phương ngược lại thôi. Còn mình nói rõ ràng mình phải đi, xong rồi kéo mình dẫn cha mẹ mình đi. Nó nói con nó quanh nó con đó, đúng không? Nó nói trên trời dưới đất không à. Ông thầy phải nhắc cái việc cái chuyện đó. Tại sao ông thầy không nhắc cái việc là mình nó phải lo cho cha mẹ mình? Mà nói được tại sao đợi ông cha mẹ mới chết mới hy vọng họ tới làm 49 ngày thôi. Nói trước là sợ bị mang tội để gì đó xứ quẩy trù ẻm người ta. Đâu có chuyện đó được. Không vậy, cái pháp tịnh độ nó có như vậy đâu. Mấy bà đã tới rồi, ok tôi đã ăn được rồi. Now we take a break and eat. There you go. Tại vì muốn vô hỏi là mấy kia với mấy đây làm sao mấy cái mụ này á, mấy cái bà này người ta dạy cho pháp không biết có bơi, còn thì bớt đi thôi. I say these typical Vietnamese women, you know, you teach them a Dharma and teach them how to do it, and they say they're not even grateful. They say, so when are you going to have a sale? I said, hold your breath. Cứ nín thở đi con. Nín thở đi. Nó thành tâm mà. Không có thành tâm nhé. We just talk about thành tâm. Ok. Tối này nghe cái băng này, nghe cái chuyện nó quan trọng. Cái pháp nó quan trọng. Khi phải nghe cái băng này cho kỹ. Thôi mới nói chuyện xong các cô tới trễ thành nghe xong nói chuyện thành tâm thôi đó. Nói chuyện qua tâm cái giáo cái pháp tuyệt vời, thành tâm cái ý nghĩa tuyệt vời dễ sợ. Mở miệng chừng nào thì có sale. Không có thành tâm gì hết. Bởi vậy tôi nào đã cuộc đời nó sao mà ông thầy sao mà khổ ghê. Nó tới nó hút máu ông thầy không à. I said it's not easy without a master. These Vietnamese women that suck your blood dry. Okay, anything else? If not, we can go have dinner and ice cream. Nếu mà cái điểm thắc mắc gì thì mình sẽ đi ăn cà tam. Yes?
It's a hot night. Tối là nóng dễ sợ. Có cà lem. Đặc biệt có cà lem. Especially tonight, there's some ice cream. Now that Anna is here, we let her have my ice cream. She can sneak out. This woman, this poor woman, is, I can't wait to get to the temple. But I'm going crazy around the house. And I can't leave. And you know, eventually he said, I can't fix it anymore. I'm leaving. I don't care what you do. Cái bà này tội lắm. Lo gia đình dễ sợ. Bỏ không được. 3 đứa con nít. Bây giờ cuối cùng bà nổi điên nữa. Thôi bây giờ tới bây làm gì kệ tao bỏ thế chứ đùa một tí đã. Anything else? Yes. Con hồi nãy thầy giảng về mình phải improve yourself first. After that, theo con nghĩ thì nếu mà mình là cái người xấu người ích kỷ thì nói theo khoa học thì nó đã khác những cái người giống như vậy. Còn tới thì mình ở trong một cái nhóm mà người nào cũng ích kỷ mà tự lợi thì mình sẽ có một đời sống rất là khó khăn. Ngược lại nếu mình có cái lòng vị tha mình improve thì từ từ những người xung quanh mình ta cũng nhau được như vậy để nó có những cái lời hấp dẫn với nhau. Mình đừng có đổi người ta. Quan trọng nhất đừng nghĩ là mình muốn đổi người ta. Muốn đổi người ta tốt hơn, trở thành người tốt hơn. Cái đó là ngạo mạn. Mình chỉ đổi mình thôi. Người ta làm chuyện người ta là chuyện người ta, mình tôn trọng chuyện đó. Từ từ mình đổi thì người ta thấy là mình có vẻ hay, ta sẽ bắt chước ta làm chuyện đó thôi. Đừng có đổi người ta. Đổi ta cái gì? Mình đâu có đủ sức mà đổi đâu. Sức mình đổi chưa xong, tự đổi chưa xong là đổi người ta không. Ai cũng nói là học Phật pháp xong mở miệng nói này, có biết không? Là phải nên bất tham, bất sân, bất si, mà cái miệng nói toàn tham sân si không. Cái mở miệng nó toàn nói chuyện tham sân si không. Nói với ai mà tin. Mình muốn ảnh hưởng người ta là phải làm chứ phải nói. Làm mới là thành tâm. Nói không có thành tâm. Nói gì thành tâm nó cứ nói. Okay? It's about doing, it's not talking. You have to do something to change, to improve. Talking about it doesn't help. And once you improve, don't try to change others. Don't try to change your parent. Don't try to change your friend. Don't try to change your husband. Let them decide to change themselves. Nothing worse than trying to tell her, how come I'm a better person, you're not? And he says, I don't know about you, but I don't like your Buddhism. I would never really like you. Okay? All right, anything else? Ice cream time. Okay, mời quý vị đi dùng ăn cà lem. Có cà lem mà, tôi không có cà lem. Let's go have some ice cream. It's a hot day. Okay, there you go. Take a break. Đi ăn cà lem.